Có bao giờ bạn từng thức trắng đêm chỉ vì một người không còn thương mình? Có bao giờ bạn níu kéo một mối quan hệ đã đầy rạn nứt chỉ vì sợ cô đơn? Hay có khi nào bạn đau đáu mãi trong lòng một nỗi oán hận không thể tha thứ, khiến lòng mình mỏi mệt triền miên? Trong cuộc đời, ai cũng từng ít nhất một lần rơi vào vòng xoáy của đau khổ, từ chuyện tình cảm không trọn vẹn, công việc không như ý, đến gia đình lục đục hay mất mát người thân. Nhưng có mấy ai thật sự học được cách buông bỏ? Có người nghĩ buông bỏ là đầu hàng, là yếu đuối. Nhưng Phật dạy buông bỏ không phải là trốn tránh mà là một nghệ thuật sống. Mà là một nghệ thuật sống là buông những điều khiến tâm ta rối loạn để đổi lại một nội tâm thanh thản và một đời sống an lạc. Hôm nay chúng ta sẽ cùng bước vào hành trình tỉnh thức và chữa lành qua những lời dạy sâu sắc của Đức Phật về buông bỏ. Không chỉ là lý thuyết suông, câu chuyện hôm nay còn có những ví dụ đời thật, những bài học từ người xưa và cả những trải nghiệm cá nhân để bạn không chỉ nghe hiểu mà còn cảm được và thực hành được trong chính cuộc sống mình. Phần 1. Vì sao con người luôn khổ? Gốc rễ nằm ở sự níu giữ. Có một thiền sư từng nói, tâm người giống như bàn tay đang nắm chặt, muốn an lạc thì phải học cách buông tay. Thật vậy, con người đau khổ là bởi luôn sống trong quá khứ hoặc lo sợ về tương lai. Chúng ta cứ ôm lấy những điều đã cũ, một tình yêu đã mất, một cơ hội đã trôi qua, một người từng làm tổn thương mình, như thể đó là kho báu, dù biết rõ nó chỉ làm ta thêm nặng nề, cái bình và nắm tay khỉ. Người xưa kể rằng ở vùng Nam Á có một cách rất độc đáo để bắt khỉ. Người ta khoét một cái lỗ nhỏ trên bình đất, vừa đủ để khỉ đưa tay vào, rồi bỏ trong đó vài hạt đậu phộng. Khi khỉ thò tay vào nắm đậu, nắm tay lại thì không thể rút ra được. Dù người thợ săn đến gần, con khỉ vẫn không chịu buông đậu để rút tay ra. Kết quả, nó bị bắt. Cũng như vậy, chúng ta chính là con khỉ trong cuộc đời mình. Chúng ta nắm chặt danh vọng, tình yêu, tiền bạc, thù hận, những điều khiến ta mất tự do, mất hạnh phúc. Và ta không chịu buông dù chỉ cần mở tay là có thể bước ra khỏi khổ đau. Phần 2 được mất. Cái gì mất đi cũng có lý do của nó. Ngẫm lại, bao nhiêu phiền muộn trong đời đều bắt nguồn từ hai chữ muốn giữ. Giữ lấy người mình yêu, giữ lấy thứ mình có, giữ lấy điều mình tưởng là thuộc về mình mãi mãi. Nhưng bạn biết không, có những thứ ta càng cố nắm giữ, nó lại càng muốn rời xa. Giống như nắm cát trong tay, càng siết chặt, cát lại càng rơi ra. Tôi có một người bạn, từng trải qua một mối tình sâu đậm suốt 6 năm. Hai người tưởng chừng sẽ nên vợ nên chồng, xây tổ ấm cùng nhau. Nhưng rồi, vào một ngày đẹp trời, cô ấy nói lời chia tay. Lý do không hẳn vì hết yêu, mà vì quá nhiều khác biệt, không thể hòa hợp. Bạn tôi không cam lòng, níu kéo, thậm chí làm mọi cách để hàn gắn. Nhưng kết quả là càng giữ, người kia càng xa. Cuối cùng, anh ta buông tay, không phải vì hết yêu, mà vì hiểu được rằng tình yêu không phải là giữ người kia bên cạnh bằng mọi giá, mà là để người ấy được là chính họ, được tự do lựa chọn con đường mình đi. Vài năm sau, anh ấy gặp được người vợ hiện tại, dịu dàng, thấu hiểu và cùng nhau xây dựng một mái ấm hạnh phúc. Nhìn lại, anh bảo tôi, hóa ra những gì mình tưởng là mất mát, thật ra là sự sắp đặt hoàn hảo để mình có được điều xứng đáng hơn. Cuộc sống là như vậy. Không phải cứ có cố gắng là sẽ giữ được. Không phải cái gì đã đến với ta cũng là mãi mãi thuộc về ta. Phật dạy rằng, vạn pháp giai không. Mọi thứ trên đời đều là vô thường, kể cả tình yêu, tiền tài, danh vọng hay cả chính thân xác này. Khi ta hiểu được điều đó, ta mới thực sự nhẹ lòng. Thay vì oán trách vì người bỏ ta đi, hãy cảm ơn họ đã từng đến và cho ta một bài học. Thay vì đau khổ vì sự nghiệp đổ vỡ, hãy xem đó là cơ hội để ta bước sang một hành trình mới. Thay vì dằn vặt vì mất đi tiền bạc, hãy xem như của cải đã giúp ta tránh được tai họa lớn hơn. Buông bỏ không phải là yếu đuối, buông bỏ là sự mạnh mẽ đến từ sự hiểu biết sâu sắc về cuộc đời. Tôi từng nghe một câu chuyện cảm động. Một người mẹ đơn thân suốt bao năm làm đủ nghề để nuôi con khôn lớn. Khi đứa con vào đại học, cô quyết định bán đi chiếc vòng cổ duy nhất mà người chồng quá cố để lại, món quà cuối cùng của tình yêu. Có người trách cô dại sao không giữ lại kỷ vật quý giá như thế. Nhưng cô chỉ mỉm cười nói, tôi giữ được ký ức trong tim, đâu cần vật chất để chứng minh, con tôi cần tương lai, không cần quá khứ của mẹ. Đó là một hình thức buông bỏ đầy từ bi với người mình yêu thương và cả chính bản thân mình. Phần 3. Buông bỏ cái tôi, cội nguồn của mọi khổ đau. Có một câu nói nổi tiếng trong Phật giáo,
Vạn pháp duy tâm tạo, tâm sinh vạn pháp sinh, tâm diệt vạn pháp diệt. Nghĩa là tất cả mọi khổ đau, vướng mắc, dính mắc trên đời này đều bắt nguồn từ tâm tà. Mà trong đó, cái tôi, hay còn gọi là ngã chấp, chính là gốc rễ của vô số phiền não. Chúng ta thường đau khổ khi cảm thấy bị xúc phạm, khi người khác không công nhận giá trị của mình, khi bị phản bội, coi thường, thậm chí chỉ một lời nói không vừa lòng cũng có thể khiến ta nổi giận. Nhưng bạn thử ngẫm lại xem, nếu ta không chấp vào tôi thì còn gì để tự ái? Câu chuyện, hòn đá và lời chửi. Một thiền sư già từng bị người đời mắng chửi khi ông rao giảng giáo lý buông bỏ. Có kẻ đến trước cửa am của ông, hét lớn, đồ giả tạo. Ông chẳng là gì cả, chỉ là một kẻ điên rồ lừa người. Thiền sư ngồi yên lặng. Khi người đó đã mệt vì gào thét, ông mới từ tốn hỏi, nếu anh tặng tôi một món quà mà tôi không nhận, thì món quà đó thuộc về ai? Tất nhiên là vẫn thuộc về tôi. Người kia đáp. Thiền sư mỉm cười. Vậy thì những lời chửi rủa anh tặng, tôi không nhận thì vẫn thuộc về anh. Tôi không giận vì tôi không chấp cái tôi là cao quý. Tôi cũng không vui khi được khen là cao thượng. Tôi chỉ sống đúng với bản tâm mình. Chúng ta thường sống theo cảm xúc. Mà cảm xúc thì dễ bị điều khiển bởi cái tôi. Cái tôi khiến ta muốn chứng minh mình đúng, muốn hơn người, muốn kiểm soát mọi thứ. Nhưng chính vì vậy khi không được như ý, ta lại khổ. Hãy thử sống một ngày mà không lấy bản thân mình làm trung tâm. Bạn sẽ thấy một sự nhẹ nhõm lạ kỳ, không cần gồng lên để thể hiện, không cần chứng minh giá trị qua lời khen chê, không còn bị những lời nói tiêu cực điều khiển cảm xúc. Giống như khi bạn đứng trước mặt hồ trong, dù ai ném đá thì mặt nước cũng chỉ gợn lên đôi chút rồi lắng xuống. Nhưng nếu lòng hồ đã đầy rác, chỉ cần một cơn gió cũng làm bốc mùi. Buông bỏ cái tôi là hành trình khó khăn, nhưng cũng là hành trình đưa bạn đến tự do lớn nhất. Buông bỏ để có được, phép màu của sự từ bỏ. Nghe thì có vẻ nghịch lý, nhưng trong đạo lý nhà Phật, buông bỏ không phải là mất, mà là cách để có được nhiều hơn. Không phải là từ bỏ cuộc đời, mà là buông bỏ sự dính mắc để sống trọn vẹn hơn với hiện tại. Giống như bạn đang cầm một túi đầy đá sỏi trên tay, làm sao có thể nhận được món quà mới nếu không buông túi cũ? Giống như một ly nước đầy cặn, bạn phải đổ đi thì mới rót được dòng nước trong. Câu chuyện thiền, tách trà đầy. Một vị học giả đến thăm một thiền sư nổi tiếng để học đạo. Khi được mời trà, ông thao thao bất tuyệt về kiến thức của mình, về những triết lý ông từng nghiên cứu. Thiền sư chỉ lặng lẽ rót trà. Khi tách trà đã đầy, ông vẫn tiếp tục rót khiến nước tràn ra ngoài. Học giả giật mình. Thưa thầy, tách trà đầy rồi, sao thầy vẫn rót? Thiền sư cười nhẹ. Cũng giống như tâm ông, nó đã đầy ắp những định kiến, tri thức và cái tôi. Nếu không buông bớt đi, làm sao tiếp nhận được điều mới? Muốn có được sự bình an, hãy buông bỏ lo lắng. Muốn có được sự yêu thương chân thành, hãy buông bỏ kiểm soát. Muốn có được trí tuệ, hãy buông bỏ ngạo mạn và thành kiến. Muốn có được sự tự do đích thực, hãy buông bỏ mọi thứ khiến ta bị trói buộc. Phần 5. Học cách buông bỏ. Bài tập của tâm thức mỗi ngày. Người ta thường hỏi, làm sao để học được cách buông bỏ? Đây không phải là điều học được trong một đêm, nó là một quá trình, một sự rèn luyện, một hành trình nội tâm. Chúng ta không thể buông bỏ chỉ bằng lời nói, cũng không thể buông bỏ nếu tâm vẫn còn chấp, lòng vẫn còn sân hận, ganh ghét, oán trách. Vậy nên điều đầu tiên bạn cần là quan sát chính mình. Bước 1. Quan sát tâm, nhận diện sự dính mắc. Hãy dành vài phút mỗi ngày để tĩnh lặng, ngồi yên và lắng nghe tâm mình. Khi có ai làm bạn buồn, thay vì phản ứng ngay, hãy tự hỏi, vì sao mình tức giận? Mình đang bị tổn thương phần nào trong cái tôi? Có điều gì mình đang quá bám víu mà không nhận ra? Đôi khi chỉ cần nhận diện thôi, bạn đã bước một bước quan trọng trên con đường buông bỏ. Bước 2. Học cách tha thứ cho người và cho chính mình. Không ai hoàn hảo. Và thật ra, phần lớn những tổn thương mà người khác gây ra cho bạn, họ làm trong vô thức, vì chính họ cũng đang khổ đau. Tha thứ không có nghĩa là đồng tình. Tha thứ là giải thoát bản thân khỏi sự giam giữ của thù hận. Hãy thử viết một bức thư, không gửi chỉ để trút hết nỗi lòng, rồi đốt đi. Bạn sẽ cảm thấy như gỡ được một tảng đá trong tim. Và quan trọng hơn hết, hãy tha thứ cho chính bạn. Đừng tự hành hạ mình mãi vì những lỗi lầm trong quá khứ. Bạn không thể thay đổi quá khứ, nhưng bạn hoàn toàn có thể thay đổi tương lai. Bước 3. Thực hành lòng biết ơn thay vì dính mắc. Khi bạn biết ơn điều gì đó, bạn sẽ không còn muốn kiểm soát hay sở hữu nó nữa.
Biết ơn một mối quan hệ đã qua dù kết thúc vì nó từng làm bạn trưởng thành. Biết ơn một thất bại vì nó dạy bạn cách đứng lên. Biết ơn hiện tại vì nó là thứ duy nhất thật sự đang tồn tại. Biết ơn chính là con đường ngắn nhất để buông bỏ. Phần kết buông bỏ để được tự do, bài học cuối cùng từ Đức Phật. Đức Phật từng nói, như bàn tay không giữ vật gì thì luôn mở rộng, như tâm buông bỏ thì luôn tràn đầy ánh sáng. Hạnh phúc không nằm ở chỗ bạn đang có gì, mà nằm ở chỗ bạn có thể buông được bao nhiêu. Người ta thường đánh giá một người mạnh mẽ bằng những gì họ nắm giữ, nhưng thực ra người mạnh mẽ nhất là người biết buông. Buông không phải là bỏ cuộc. Buông là chọn bước tiếp, nhẹ nhàng hơn, thanh thản hơn và sâu sắc hơn. Nếu bạn thấy video này giúp bạn tìm lại chút bình yên, hãy ấn like để lan tỏa năng lượng tích cực đến nhiều người hơn. Và đừng quên để lại bình luận bên dưới bạn đang muốn buông bỏ điều gì trong cuộc sống hiện tại. Hãy chia sẻ để chúng ta cùng học hỏi và nâng đỡ nhau trên hành trình sống chậm, sống sâu và sống ý nghĩa hơn. Bấm đăng ký kênh nếu bạn muốn tiếp tục nhận được những video về trí tuệ cổ nhân, Phật Pháp, ứng dụng và những câu chuyện đầy cảm hứng về cuộc đời. Kênh sẽ luôn đồng hành cùng bạn trên con đường tu tập, chữa lành và phát triển bản thân. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Phúc lớn hay nhỏ có thể nhìn thấy qua nét mặt, trí tuệ nhân tướng học của người xưa. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúc bạn một ngày an lạc, một tâm hồn nhẹ nhàng và một cuộc sống không còn bị trói buộc.